Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập review về nhân vật Giang Bạch Khuê lần trước, chúng ta cũng đã biết quốc sư được Duyên Phong Đế ban thưởng cho mỹ nhân và cùng nàng đi du sơn ngoạn thủy rồi đúng không nào? Tuy nhiên, đó chưa phải là cái kết thật sự. Trong video này, hãy tiếp tục cùng mình tìm hiểu về hành trình thống nhất Giang Sơn của quốc sư Duyên Khang các bạn nhé. Bởi vì Duyên Khang biến pháp diễn ra quá nhanh, các tông phái bị diệt môn quá nhiều, thần linh không nhận được cúng bái, họ liền giáng xuống tai kiếp. Lúc bấy giờ, Thượng Thương là cầu nối giữa thiên đình và hạ giới nhận lệnh làm tuyết phủ toàn bộ lãnh thổ Duyên Khang, kéo dài cả năm không dứt, hoa màu không trồng được, người dân bị nạn đói hoành hành, thi thể la liệt khắp nơi. Triều đình Duyên Khang cùng quân đội dốc sức cứu trợ, mà trong lúc ấy, quốc sư lại mất tích. Hóa ra, trên đường du ngoạn cùng thê tử mới cưới, quốc sư tình cờ gặp được một vị ngụy thần tên là Ngọc Quân tới từ Thượng Thương đang phụng mệnh làm phép giải tuyết khắp trời. Hai bên xảy ra xung đột bởi vì kém hơn một cảnh giới, quốc sư bị Ngọc Quân đánh trọng thương. May mắn trốn thoát, hai người trốn trong núi trị thương. Lúc ấy, ông từng có ý nghĩ rằng vì mình mà thiên hạ chúng sinh rơi vào lầm than, không còn mặt mũi xuất hiện, muốn thoái ẩn giang hồ. May mắn thay, Tầm Mục tìm được quốc sư, dùng y thuật cao thâm chữa trị vết thương, vực dậy tinh thần cho ông. Không chỉ vậy, Tầm Mục hiến kế dùng thần thông thu mây vào lọ, hút tuyết vào bầu để dự trữ. Vừa giải trừ nạn tuyết, đến khi hạn hán lại thả mây ra làm mưa, lấy tuyết ra làm nước, vẹn cả đôi đường. Nghe vậy, quốc sư ngộ ra, ông trở về triều, lệnh cho thần thông giả làm theo cách của Tần Mục, giải quyết được nạn tuyết, hoa màu lại trồng được, nhân dân lại ấm no. Sau khi giải quyết được nạn tuyết, quốc sư tiếp tục tiến quân về phương Bắc, muốn chinh phạt Thảo Nguyên, lấy Man Địch quốc, tiêu diệt Lâu Lan Hoàng Kim Cung. Giữa thế trận giằng co, Tần Mục lại xuất hiện, không chỉ giúp cải tiến pháo binh, chiến xa, phi thuyền mà còn đem theo cả vị kiếm thần khi xưa mà Giang Bạch Khuê rất ngưỡng mộ. Dưới sự chỉ điểm của trưởng thôn, quốc sư ngộ đạo tại chỗ, thực lực tăng mạnh, lại thêm vũ khí được cải tiến tầm đánh, sát thương lớn hơn trước, một mạch chinh phạt Thảo Nguyên, khiến Man Địch quốc chịu làm chư hầu. Trước tình hình ấy, đại tôn của Lâu Lan Hoàng Kim Cung biết mình không ổn, liền giở trò giải độc toàn bộ Thảo Nguyên. Không ngờ rằng quốc sư lại lấy lọ trữ mây ra, thả mây làm mưa, sửa trôi độc tố để cứu dân Thảo Nguyên. Từ ấy, Thảo Nguyên quy thuận Duyên Khang, Lâu Lan Hoàng Kim Cung bị diệt, đại tôn chạy mất, dân Thảo Nguyên được hưởng thành quả biến pháp, cuộc sống ấm no hơn xưa. Không lâu sau, quốc sư trong một lần thăm dò di tích Đại Khư, tình cờ có được một phần vũ khí cổ xưa không hoàn thiện. Khi ấy, Tầm Mục liền dựa vào trận văn cải tiến, mời người mù, người câm cùng các vị cao thủ dốc hết quốc khố Duyên Khang, chế tạo ra một thứ vũ khí gọi là pháo Dạ Nhật, một phát bắn thủng bầu trời. Chân tướng lộ ra, bầu trời là giả, mọi người cùng nhau muốn lật trời, họ lập ra thiên minh, muốn phá bầu trời giả tạo, thoát khỏi lồng giam do thiên giới tạo ra. Có điều, biến pháp xảy ra quá nhanh, khiến chư thần Thượng Thương chú ý. Bọn chúng hạ giới muốn xem xét tình hình thì bị Lệ Thiên Hành trong thân xác từ ẩu u quyến rũ. Khi xảy ra nội đấu, Duyên Phong Đế dùng pháo Dạ Nhật nhắm bắn vào thần linh Ngọc Quân, khiến ông ta nhắm mắt xuôi tay ngay tại chỗ. Cùng lúc ấy, Tầm Mục và Linh Dục Tú khai sáng ra nguyên thần dẫn, khiến cho thiên địa đại đạo biến đổi. Lại thêm việc ngụy thần Ngọc Quân bị sát hại, Hoạn Long Quân bị thu phục, thiên đình liền đưa tượng thần xuống Duyên Khang, lại thả ra những vũ khí thiên tai, muốn dùng thiên tai để đổ sát bách tính, hiến tế máu thịt cho tượng đá sống lại nhằm hủy diệt Duyên Khang. Chúng thần Thượng Thương được lệnh hạ giới khởi động vũ khí thiên tai, Tầm Mục lấy ra nhân hoàng ấn, hiệu triệu chư tộc cường giả chiến đấu. Yêu tộc, hải tộc các nơi đáp ứng lời kêu gọi, đạo môn, đại lôi âm tự cùng Tiểu Ngọc Kinh cũng đến, Thiên Ma Tổ sư cùng Lăng Cảnh đạo nhân cũng ra tay hỗ trợ. Lúc bấy giờ, quốc sư đại diện triều đình cũng tham chiến, ông đối chiến thần linh một mắt, một chiêu kiếm định giới xuất ra, định Giang Sơn dạ tắc, bình loạn tứ hải, quét sạch tai họa trong lục hợp bát hoang, mở ra thái bình thịnh thế. Đây là chiêu kiếm đầu tiên nằm trong kiếm giới mà quốc sư ngộ ra sau khi được trưởng thôn chỉ điểm. Trưởng thôn là nhìn về quá khứ, thương tiếc trong một thời đại hùng tráng, bi ai mà ngộ ra kiếm đồ. Còn quốc sư là nhìn về tương lai, muốn thay đổi thế gian, tạo ra một thời đại thái bình thịnh trị. Suốt cuộc, Giang Bạch Khuê thành công hạ sát thần linh một mắt, nhưng chính ông cũng bị đối phương phản kích trọng thương, hơi thở mong manh, bốn phía đầy hiểm nguy. Cũng may vào thời khắc ngàn cân treo sợi tóc ấy, Viêm Tinh Tinh lái thuyền Thái Dương tới trợ chiến mới cứu được quốc sư. Sau đó, người què cõng dược sư chạy tới, dùng cổ trùng chữa trị. Trước lúc hôn mê, quốc sư khởi động Chấn Đỉnh, một trong 17 vũ khí thiên tai có thể tạo ra động đất bao phủ vạn dặm. Uy năng của Chấn Đỉnh phát ra, đánh sập một phần dãy núi thần đoạn. Tầm Mục sau khi giải quyết một nhóm thần Thượng Thương khác liền chạy đến, chỉ thấy mọi người bị ngưng động trong thần thông của Tư Bà. Linh hồn của họ đã bị tiếp dẫn tới Phong Đô. Tầm Mục dùng thuật gọi hồn, triệu hồi linh hồn mọi người, cứu sống tất cả trở lại. Sau trận chiến với Thượng Thương, Tầm Mục đến Tây Thổ, vừa giúp nữ chủ nhân nơi đây đoạt lại Giang Sơn, kết thành liên minh với Duyên Khang, vừa để chặt đứt con đường nối thiên đình với hạ giới. Dưới sự giúp đỡ của các gia tộc,
Tần Mục đánh đến Chân Thiên Cung, ép thần linh chủ quản nơi đây là Bá Cẩu ra mặt. Chính hắn cũng là kẻ đã đoạn đứt tay chân của thôn trưởng năm xưa. Sau đó, quốc sư xuất hiện, hóa ra ông vẫn âm thầm đi theo Tần Mục, nhưng vì hoàn toàn tin tưởng Tần Mục có thể giải quyết vấn đề nên không ra tay, chỉ đến khi nguy hiểm thực sự mới xuất hiện. Quốc sư đối chiến Bá Cẩu, dùng kiếm pháp học được từ trưởng thôn dễ dàng giải quyết đối phương, xem như báo thù thay cho thần tượng của mình. Chân Thiên Cung bị thanh tẩy, Tây Thổ lập liên minh với Duyên Khang, con đường từ hạ giới lên thiên đình bị chặt đứt. Mối nguy từ thượng thương đã được giải quyết, nhưng Tần Mục lúc này lại phát hiện ra một nguy cơ khác. Thái Hoàng Thiên, một thế giới khác chồng chéo lên Đại Khư đã rơi vào chiến tranh với ma tộc hơn 2 vạn năm. Nếu để Thái Hoàng Thiên bại trận, ma tộc sẽ có thể tràn vào nguyên giới, gây họa cho Đại Khư và Duyên Khang. Chính vì thế, Tần Mục liền trở về, hắn chế tạo ra cổng dịch chuyển kết nối giữa hai thế giới, nhờ quốc sư đem quân hỗ trợ Thái Hoàng Thiên. Không lâu sau, quốc sư dẫn quân tới, đầu tiên liền cho người chế tạo một mặt trời mới thay cho mặt trời vỡ nát của Thái Hoàng Thiên, sau đó đưa vũ khí, quân đội tham gia đánh trận. Thánh nhân trong truyền thuyết của Thiên Ma giáo là Tiểu Phu Văn Thiên Các, thiên sư của thời đại khai hoàng cũng từ trạng thái hóa đá tỉnh lại, đưa theo người đến Thái Hoàng Thiên trợ chiến. Tần Mục liền giới thiệu quốc sư cho Văn Thiên Các, quốc sư bái ông làm sư phụ trở thành đệ tử thứ 3, gọi Tần Mục là sư huynh. Văn Thiên Các có 3 đệ tử, đại đệ tử chỉ muốn thành thánh nhân, lạc bước trong quá khứ, nhị đệ tử Tần Mục trí quá lớn lao, không kham nổi tư tưởng của ông, chỉ có đệ tử thứ 3 Giang Bạch Khuê là người kế thừa được tất cả ý chí, lý niệm. Vậy là Giang Bạch Khuê theo Văn Thiên Các học tập 2 năm, tư tưởng, ý chí ngày càng kiên định. Cuối cùng, kế thừa hoàn toàn sơ học của Văn Thiên Các, lấy Hậu Thiên Đại Đạo làm chủ, Thiên Tiên làm phụ, bước lên con đường tương lai rộng mở. Tuy nhiên, chiến dịch Thái Hoàng Thiên cuối cùng vẫn thất bại. La Phù Thiên, tổ địa của ma tộc rơi xuống, ép Thái Hoàng Thiên đâm thủng hàng rào thế giới, rơi xuống Đại Khư. Ma tộc và nhân tộc Thái Hoàng Thiên chuyển đến Đại Khư sinh sống, ba bên ký hiệp ước hòa bình. Không lâu sau, Tư Bà vô tình giải phong ấn, nguyên giới mở ra, các thế giới bị chồng chéo trở về chỗ cũ, thiên đình lăm le muốn thâu tóm nguyên giới. Dưới sức mạnh áp đảo hoàn toàn từ phía thiên đình, Duyên Khang không còn cách nào đành chấp nhận cúi đầu. Duyên Phong Đế cùng quốc sư bị cầm tù 200 năm, Linh Dục Tú lên làm Duyên Tú Đế, một mặt thỏa hiệp với thiên đình, một mặt âm thầm chuẩn bị chờ ngày phất cờ đứng lên. Một thời gian sau, Tần Mục cứu được hoàng đế cùng quốc sư, hai người cải trang làm hòa thượng và đạo sĩ, cùng tiến về thiên đình, học tập đạo pháp thần thông, chờ đợi một cơ hội để lại lần nữa đứng lên, giành lại độc lập. Và liệu rằng hành trình tiếp theo của quốc sư Duyên Khang sẽ như thế nào? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.